nhà họ thân เฮ้ย sao bị là ทำมินซาล่ะ ê ทำมินซาพี่บี bánh sao đâu เอผักกะมงยิน mười nhìn เอ thì mười nhìn nó ti để nó อีเทคโฮเดย์ mười nhìn bề mà tí đâu โอ้ฉันอยู่ไหมเด้ Ồ, ฉันอยู่เขามา nhìn เขามาเองเลย chăn mà mười nhìn nhai xí là ที่เดไม่ไอ้เบ ไปดูไส้đâu โอ้แพะ ไปดูไส้เป้đâu ย่าเดเลย Ồ, mà sao cá ta ta để nó ตันเด thì ha uê เอ nhìn ta chó rồi nó ชอเด bà sao đâu โอ้อัฟวาอัฟวา bà sao đâu luôn mấy là nhìn bà sao đâu ta chó đâu ทำไม nhìn bà sao đâu nhìn ta chó là lê ชอเด ê ấy là bà sao đâu chó lê ชอเดพี่อ่ะ Ồ, nhìn bà mà sao cá ta ta rồi nó ตัดเดพี่อ่ะ nhìn mà ngồi đấy đi ขณะมังงูเตบู mà ngồi thế vừa เอ nhìn chít rồi là bà đâu tí là อาชีพ này อาชีพล่ะ này อ๋ออาชีพสกัดน้ำอะไรบุกวะอาชีพล่ะ chít rồi là คุเพชรล่ะ nhà bàပြောya mà lấy quà chít rồi là đi mà tiêu rồi สกัดน้ำอะไรดี sao làm leo là เอ้ย chít rồi là ô lô thrax ทะลักล่ะ này thrax của thrax rồi là bà lê ทะลักล่ะอ่า chít rồi là bà lê มิงมาอยู่ล่ะขณะเลยโอ้อาชีพสุรานะเอ้ย chít rồi là bà lê อาชีพน่ะทำไมเนาะตุ้ย Gì mà thế coi เดาะช่องลืมเดาะช่องลืม chít rồi nó thrax nữa cả chít rồi là thrax thrax à lạc à lạc chút หลักสุดเอาทำไมอ่ะ thrax rồi nó tham ai chít rồi là bà lê อาชีพล่ะ này หลังมือหลักผา ê chít rồi là bà mà lục biểu đi bà lạc mới là phà đâu bà là sụp lục biểu đâu ฮู้ได้เลยอภีตามีเลย ồ chít rồi là phê này